Xin chào, mình là Thạch Trang, chào mừng mọi người đến với video của tuần này. Video tuần này thì sẽ hơi khác với những tuần khác một chút. Đấy là chúng mình sẽ ngồi và nói chuyện với nhau. Nếu mọi người xem mình lâu rồi thì mọi người sẽ biết là video của mình thường là sẽ có rất là ít video mà mình ngồi nói. Tại vì là mình muốn truyền tải bằng hình ảnh hơn là ngồi và nói. Thì ví dụ như kiểu mà mình làm những content về daily vlog, rồi những cái content về lifestyle các thứ ấy, thì mọi người có thể xem là mình sống như thế nào, cái phong cách sống của mình như thế nào. Và mọi người, nếu mọi người thích hoặc là mọi người cảm thấy được truyền cảm hứng bằng một cách nào đấy mà mọi người tự cảm nhận được, thì mọi người sẽ ứng dụng nó vào trong cái cuộc sống hàng ngày của mọi người. Chứ mình không muốn là một người ngồi và nói bảo mọi người là mọi người phải làm như này, như này, như này. Thế nhưng mà mình nghĩ là thỉnh thoảng thì chúng mình ngồi nói chuyện được kiểu như là lâu hơn và sâu hơn một chủ đề nào đó với nhau thì cũng vui. Thế nên là ngày hôm nay mình ngồi xuống đây để trò chuyện với mọi người về một cái chủ đề mà mình nghĩ tất cả mọi người theo dõi mình đều rất là quan tâm. Đấy là chủ đề phát triển bản thân. Ok, vào thẳng chủ đề chính là phát triển bản thân. Thì mình đầu tiên là mình sẽ nói từ bản thân mình ra nha. Thì mọi người có thể theo dõi cuộc sống của mình ở trên YouTube, ở trên các trang mạng xã hội. Và trong một khoảng thời gian rất là dài thì mọi người có thể thấy là cái cuộc sống của mình nó khá là ổn. Theo cái phương diện là mình có một cái công việc mà mình rất là yêu thích này, xong rồi là mình kiếm được tiền từ công việc đó, rồi cái công việc của mình hàng tuần mình làm thì rất là vui, mình đi đây đi kia để mình quay video, rồi mỗi tuần mình đều làm một cái thứ gì đó mới. Xong rồi là mình có thể độc lập về mặt tài chính này, lo cho bản thân và hai con mèo của mình một cái cuộc sống rất là đầy đủ về mặt vật chất và tinh thần. Thì mình thấy nhìn chung cuộc sống như thế là ổn. Thế nhưng mà cái sự ổn từ khá là sớm này ấy, nó sẽ có thể là một cái bẫy khiến cho bản thân mình không có cái sự thôi thúc, kiểu như là mình vươn ra, mình cố gắng, mình thử làm cái này cái kia, mình trải nghiệm thêm nhiều thứ mới, mình học thêm cái này cái kia nữa, và mình sẽ cảm thấy là ok, mình ổn rồi, và mình sẽ ngừng suy nghĩ, ngừng đặt những cái mục tiêu mới trong cuộc đời của mình. Đó, thì mình chia sẻ cái câu chuyện đấy để cho mọi người có thể nhìn thấy được cái góc nhìn của mình. Đấy là cho dù chúng mình đang ở cái giai đoạn nào cuộc đời, chúng mình đang thành công hay là chưa thành công, mà chúng mình không có kế hoạch ấy, thì chúng mình cũng có thể đi xuống từ đó. Hoặc là nếu mà chúng mình có kế hoạch tốt, chúng mình có biết được tương lai mình phải làm gì và đi từng bước thì chúng mình sẽ đi lên từ đó. Thế cho nên là cái việc mà lên kế hoạch rất là quan trọng. Thì mình biết là mình phải kiểu kể một câu chuyện rất dài, tại mình biết là có rất nhiều bạn rất là coi thường cái chuyện lên kế hoạch ấy. Mọi người kiểu nghĩ là làm luôn đi, có thời gian thì làm luôn, thì còn ngồi tỉ mẩn rồi lên kế hoạch làm gì. Thế nhưng mà thật sự nếu như chúng mình biết lên kế hoạch đúng cách ấy, thì nó sẽ khiến cho chúng mình sống một cái cuộc đời nó có ý thức hơn. Từ bé đến lớn, cái con đường gọi là con đường sự nghiệp của mình đi là mình cứ đi theo số đông rồi, đúng không? Mình vào lớp 1 này, xong rồi mình lên cấp 2, lên cấp 3, vào đại học là tất cả mọi người đều đi theo một cái đường như thế. Thế nhưng mà mọi người thấy là mình càng lớn thì mình sẽ càng phải kiểu tự quyết định nhiều thứ hơn ấy. Nghĩa là ví dụ mình đến cuối những năm cấp 3 là mình phải quyết định là mình muốn thi vào trường đại học nào. Thế xong rồi là mình vào đại học thì mình phải tự quyết định xem là mình học muốn học những cái gì, rồi sắp xếp lịch học các thứ như thế nào. Xong rồi là từ đó là mình phải kiểu dần dần tự đứng trên đôi chân của mình, và mình không biết là phải đi theo ai nữa, cũng không có ai nói cho mình là tiếp theo phải làm gì nữa. Đấy, thế nên là mình đã tạo ra một cái gọi là career template ở trên Notion để mọi người có thể tham khảo và mọi người có thể viết tiếp những cái bước tiếp theo trong cái con đường sự nghiệp của mọi người, là mọi người muốn làm gì. Thì cũng cảm ơn Notion vì đã tài trợ cho video lần này, và bây giờ chúng mình sẽ cùng đi vào trong cái career template của mình xem là mình đang làm những cái gì cho cái sự nghiệp của mình nhá. Ok, career template này á ở trên Notion để giúp mọi người có thể keep track được cái mục tiêu của mình một cách có ý thức hơn và không sống theo kiểu dòng đời xô đẩy ý mọi người. Đương nhiên là mình có plan đến đâu ấy thì cái cuộc đời vẫn sẽ đưa cho mình những cái điều bất ngờ. Ví dụ như kiểu là hồi bé, không phải hồi bé, hồi mà mình mới sang Đức thì kiểu đã lâu lắm rồi, hồi mà mình mới sang Đức thì mình có lên một cái plan rất là đơn giản thôi. Đấy là mình muốn học ngành truyền thông, đúng không? Thì mình ra trường làm sao mà mình sống lại được ở đây, mình xin được công việc ở đây, cạnh tranh với các bạn người Đức. Đấy, thế là mình mới lên cái kế hoạch là mình phải làm gì trong những cái năm tháng mình học đại học để mình có thể tốt nghiệp một cái là mình có khả năng cạnh tranh để mình xin được việc. Đấy, và mình đã nghĩ đến khi mà mình lên kế hoạch ấy thì mình nghĩ là ok, thế thì mình phải có những cái kỹ năng mà nó đặc biệt một chút. Ví dụ như là mình phải biết làm video chẳng hạn, hay là mình
biết kiểu tạo content các thứ. Thế là mình mới làm YouTube. Và đấy chính là lúc mà cái cuộc đời nó mang đến cho mình cái sự bất ngờ là tự nhiên mình lại được đón nhận. Và bây giờ thì mình kiếm được tiền từ cái công việc làm YouTube của mình. Đó, thì mọi thứ nó đều bắt đầu từ những cái plan rất là đơn giản thôi, chứ mình không plan là kiểu tôi muốn trở nên nổi tiếng vào năm bao nhiêu tuổi hay như thế nào cả. Đó, thì chúng mình có thể lên plan và chúng mình sẽ có thể thay đổi theo thời gian, theo cuộc đời, dòng đời xô đẩy thì đấy. Còn nếu như mà không có plan nữa, dòng đời sẽ đẩy mình ngã sấp mặt lời luôn. Ok, thì đầu tiên sẽ là cái mục work experience đi. Thì ở trong này mình sẽ lưu lại tất cả những cái công việc mà mình đã từng làm qua, cho dù là những công việc nhỏ nhất. Ví dụ như là đi dạy thêm này, xong rồi đi làm ở McDonald's hồi xưa này, thì mình làm ở những cái vị trí gì, mình có những kinh nghiệm gì, mình sẽ lưu lại hết ở đây như mà là một cái nhật ký ấy. Đây, ấn vào đây. Thì cái này nó chỉ là một cái template cho mọi người thôi nha. Thì ví dụ mọi người làm internship ở đâu thì mọi người ghi cái tên công ty vào ở đây nữa. Thế xong rồi là những cái kinh nghiệm làm việc của mọi người đã có sau cái công việc đó. Ví dụ như là làm internship thì mọi người có khả năng research này, leadership này, xong rồi là public speaking chẳng hạn, như thế mọi người có thể điền vào đây. Thế xong rồi khi nào mà mọi người đi làm ở đâu ấy, ví dụ như là ở một nơi nào đấy người ta yêu cầu có khả năng gọi là leadership chẳng hạn, thì mọi người sẽ có thể filter cái này, mọi người tìm leadership thì nó sẽ hiện ra tất cả những cái công việc mọi người từng làm và nó phát triển cái khả năng leadership của mọi người. Đó, thì nó sẽ hiện ra đây và mọi người có thể dùng những cái thông tin này để mọi người viết cái xin việc cho nó được vào trọng tâm. Ví dụ như là cái công việc này nó rất cần leadership thì mọi người sẽ bảo là tôi đã từng làm việc ở những cái vị trí này mà có phát triển cái khả năng leadership, thì cái đơn xin việc của mọi người sẽ thuyết phục hơn. Và nó cũng là một cái bộ não thứ hai, nó lưu trữ tất cả những cái thông tin của mọi người ở đây ấy, để cho mọi người không bị quên mất cái gì cả. Ví dụ như là bình thường nhá, mình đi xin việc chẳng hạn, người ta hỏi mình là mình có khả năng gì, thì có thể là ví dụ đưa công việc cho mình làm được hết. Thế nhưng mà lúc tự nhiên hỏi là bạn có khả năng gì thì nhiều khi mình không thể nhớ được là mình có khả năng gì để mà khoe với người ta ấy. Thế nên là khi mà mình lưu lại như này, trước khi mình đi xin việc mình xem lại là ok, tôi đã từng làm việc ở đây, ok. Thế nên khi mà người ta hỏi thì mình chủ động hơn rất là nhiều, tự nhiên mình kiểu có hết thông tin trong đầu. Đó, thế nên là rất là tiện, mọi người có thể ghi lại những work experience của mọi người ở đây. Tiếp theo thì chúng mình sẽ qua đến phần career ideas. Ở đây thì mọi người có thể coi như cái con đường sự nghiệp của mình nó là một cái trò game đi. Thì nếu như mà ai có full skill, full giáp các thứ thì sẽ là người mà kiểu xịn nhất, chơi hay nhất, giỏi nhất và cũng là người chơi vui nhất nữa. Thế nên là chúng mình cần phải liệt kê ra những cái skill mà chúng mình muốn có và cần có cho cái con đường sự nghiệp của mình, để chúng mình có thể nhìn thấy nó như ở đấy. Và mình khi nào mình rảnh chẳng hạn, ví dụ 3 tháng hè, thay vì là mình chơi rông 3 tháng hè thì mình sẽ có thể học thêm được 1-2 skill mới để mình add vào cho cái con người mình nó xịn hơn. Thì ở đây, ví dụ ở đây mình có một cái professional checklist này, cho ví dụ như là mọi người có thể chia theo là 4 năm đại học hay là như thế nào đấy. Thì mọi người mỗi năm mọi người sẽ cần phải có những cái mục tiêu lớn gì. Ví dụ như là mọi người tham gia những cái workshop, mọi người phải học thêm kỹ năng mềm, mọi người phải có chứng chỉ tiếng Anh, chứng chỉ các cái thứ tiếng khác. Đó, thì mọi người có thể liệt kê những cái kỹ năng mọi người còn thiếu và muốn học ở trong cái này, hoặc là những cái điều mọi người muốn làm, cần phải làm cho cái con đường sự nghiệp của mọi người có thể viết hết ở trong này, để mình có một cái nhìn toàn cảnh của mình, biết là mình phải làm những cái thứ đó, mình không quên. Thì từ hai cái work experience và career ideas, mọi người có thể biết được là mình biết những cái gì và mình chưa biết những cái gì. Thì từ đó mọi người có thể biết được bản thân mình đang ở đâu, bản thân mình là ai một cách rõ ràng nhất. Tiếp theo thì ở trong cái Career Hub này của mình có cái template là Companies and Organization of Interest. Thì tùy vào cái ngành học của mọi người sẽ có hứng thú với những cái công ty và tổ chức khác nhau. Thì mọi người có thể liệt kê những cái công ty tổ chức đấy ở đây và điền những cái thông tin của những cái công ty tổ chức đấy vào trong cái bảng này. Không phải là kiểu không nhất thiết là mình sẽ apply để đi làm ở đấy hay gì cả. Thế nhưng mà khi mà mình làm việc trong một cái lĩnh vực nào đấy mà mình có những cái kiến thức về cái công ty, về những cái tổ chức nằm trong cái lĩnh vực của mình, thì mình cũng sẽ có một cái nhìn rõ ràng hơn và mình có thể định hướng được cái sự nghiệp của mình tốt hơn, cũng như là có nhiều kiến thức hơn về cái lĩnh vực của mình. Đấy, thì mọi người có thể liệt kê những cái công ty và tổ chức mà mọi người hứng thú ra đây, rồi qua những cái cuộc trò chuyện với bạn bè hay là trên Google hay là đi dự hội thảo thì mọi người có thể điền những cái thông tin chi tiết về những cái công ty đó ở đây, để mọi người có một cái hiểu biết sâu sắc hơn về cái lĩnh vực và cái ngành của mình.
Tiếp theo thì mình có template là Jobs and Application Timeline. Ở đây thì mọi người sẽ keep track những cái application của mọi người cho những cái công ty, tổ chức các thứ. Thì mọi người có thể điền ở đây là mọi người apply cho những cái công việc gì, những cái vị trí gì này. Xong rồi là lương là bao nhiêu, ở trong lĩnh vực nào, rồi deadline là khi nào chẳng hạn. Rồi là khi mà mọi người có tất cả những cái job mà mọi người định apply nó liệt kê ở đây với những cái thông tin chi tiết như thế này ấy, mọi người có thể so sánh với nhau để mọi người xem là mọi người muốn làm công việc gì, hoặc là muốn đi thử việc ở đâu hay là như nào. Nó sẽ kiểu có hết thông tin ở đây cho mọi người. Đấy, so sánh cả về lương bổng rồi các thứ này. Thế xong rồi quay quan, mình có một cái nữa mình thấy rất là hay. Đấy chính là cái template là My Network. Ở đây thì mọi người có bao giờ mà rơi vào cái tình trạng là mình cần đến một cái việc gì đấy, mình cần phải hỏi một người nào đấy, thế nhưng mà cái người đấy lâu lắm rồi mình không nói chuyện, hoặc là mình chỉ nói chuyện, mình chỉ gặp người ta một lần rồi mình không bao giờ kiểu nói chuyện lại với người ta, hỏi thăm lại người ta, nên mình không dám nhờ người ta một việc gì đấy không? Chúng mình đều đã từng trải qua cái chuyện đấy rồi đúng không? Thế nên là ở đây mình có cái template là My Network cho mọi người, để mọi người có thể chăm sóc những cái mạng lưới quan hệ, những cái mối quan hệ ở xung quanh mọi người một cách tốt hơn và chuyên nghiệp hơn. Đấy, thì ở đây cái template của mình, ví dụ mọi người sẽ điền tên mọi người, những cái người mình quen ở đây này, người thứ nhất, người thứ ba, người thứ hai ở đây. Xong rồi cái status ở đây là ví dụ như là một người mà mình biết thôi, hoặc là một người mà mình muốn giữ liên lạc với người đấy thường xuyên. Đấy, thì ví dụ muốn giữ liên lạc thường xuyên nha, thì cái lần cuối cùng nói chuyện với người này ví dụ như là ngày 14 tháng 10 năm 2021 chẳng hạn, và mình muốn nói chuyện lại với họ sau 2 tháng chẳng hạn, mình điền đây là 60 ngày, thì nó sẽ tự động hiện ở đây là mình phải nói chuyện lại với người ta vào ngày 12 tháng 4. Đấy, thế xong rồi là ở đây mình sẽ điền là kiểu cái lĩnh vực mà người ta đang làm việc ở trong đấy là gì, ví dụ như là social media, business và fashion chẳng hạn. Thì ví dụ mình muốn tìm một người mà làm việc liên quan đến social media chẳng hạn, thì mình sẽ ấn filter, xong rồi mình chọn social media, nó sẽ hiện ra là có 3 người mà mình quen ở đây làm việc trong cái mảng này, để mình có thể hỏi họ những cái câu hỏi liên quan, hoặc là cần cái công việc gì đó cần phải keep in touch với họ chẳng hạn. Thì đó là cách mà mình quản lý những cái mối quan hệ của mình. Và khi mọi người ấn vào như thế này thì trong này mọi người còn có thể gọi là điền những cái chi tiết hơn nữa, thiết kế những cái chi tiết hơn nữa, ví dụ như là cái cuộc nói chuyện gần nhất của mọi người là nói về chuyện gì, cái người này quan tâm về chủ đề gì. Nếu như mọi người thật sự thấy cái người rất quan trọng với mình ấy, mọi người có thể điền mọi thứ ở đây, rồi sinh nhật người ta là ngày bao nhiêu, tất cả mọi thứ đấy về cái con người đấy mọi người có thể lưu ở trong cái template My Network này. Đó, thì mình thấy đây là một cách rất là hay để chăm sóc những cái mối quan hệ ở xung quanh mình. Bởi vì nhiều khi mình gặp quá nhiều người, mình không thể nào mà nhớ ra được hết ý. Và nhiều khi kiểu như là mình có một cái nhìn bao quát được như thế này, những cái người mình quen thì mình sẽ có thể nhìn ra được những cái sự liên quan, sự kết nối giữa mọi người, và nhìn ra được những cái cơ hội mới. Ví dụ như là nhìn vào tổng thể cái Career Hub này của mình nhá, thì mọi người có thể thấy là chúng mình có thông tin về những cái công ty và tổ chức cá nhân mà mình quan tâm này, xong mình có thông tin về những cái application, những cái đơn xin việc của cá nhân mình, những cái nơi mà mình đang định xin việc này, rồi mình có thông tin về những cái người mà mình quen có thể nằm trong cái lĩnh vực đó. Đấy, nói chung là mọi thứ nó liên kết, nó kết nối với nhau để mình có thể nhìn được rõ những cái cơ hội của mình ở trước mắt mình như thế nào. Chứ nhiều khi nhá, mình quen người này nằm ở trong lĩnh vực này, nhưng mà khi mà mình làm cái việc gì đó liên quan đến lĩnh vực đó mình lại không nhớ ra người ta chẳng hạn, mà mặc dù người ta có thể là sẽ giúp được mình rất là nhiều thứ. Và đương nhiên là không chỉ là mình lưu lại để mà có gì mình nhờ, mà là mình còn giữ liên lạc với họ, mình còn nhớ là ok, mình có một cái mối quan hệ đấy để mình support cho người ta bằng một cách nào đó của mình. Thì mình thấy đấy là một cách rất là hay để giữ những cái mối quan hệ và giữ cho một cái mạng lưới gọi là networking của mình nó hoạt động trôi chảy trơn tru, cái con đường mà mình đi nó được smooth. Thì đó là về cái Career Hub của mình. Ở dưới này thì mình còn một cái template là gọi là Action Tracker nữa, những cái công việc mà mình hiện tại, trong thời điểm hiện tại mình đang cần phải làm chẳng hạn, mọi người có thể ghi ở đây để cho nó được rõ ràng hơn. Bởi vì là ví dụ vào trong cái Career Ideas này thì nó có quá nhiều thứ ấy, mọi người có thể xếp bớt nó ra ngoài này, những cái thứ mà mình hiện tại đang làm ưu tiên nhất thì mình viết ở đây. Thì đó là toàn bộ cái cách mà mình lên kế hoạch phát triển bản thân, cũng như là quản lý cái kế hoạch đấy, track xem là mình đang ở đâu trên cái con đường của mình rồi. Thì mình thấy cái này nó khiến cho cái con đường sự nghiệp của mình nó được
trải ra trước mắt của mình một cách rõ ràng hơn và mình biết là mình phải làm gì hơn. Thế nên là mình hy vọng là nó cũng sẽ có ích cho mọi người. Và cái template này mình sẽ credit cho những cái người mà mình đã tham khảo ở phần dưới. Mọi người có thể check out những cái video của họ này và tải cái template này về để dùng. Ngoài ra thì ở trên Notion mình không chỉ có thể làm việc một mình mà mình còn có thể làm việc nhóm, làm việc với team các thứ của mình ở trên này luôn. Ví dụ như là team My 20s của mình cũng làm việc ở trên này. Chị trợ lý của mình sẽ share cái Notion của chị với mình này. Xong rồi ở trong này mình có thể nhìn thấy cái weekly schedule này, rồi brand sponsorship này, tất cả mọi thứ mình có thể làm việc chung với nhau ở đây và keep track của những cái deadline cùng với nhau. Rồi là ví dụ mình cần phải làm gì thì chị có thể tag tên mình vào là Thạch Trang phải làm công việc này. Với cá nhân mình thì toàn bộ cuộc sống của mình sẽ được thiết kế ở trên Notion. Ví dụ như là mọi người, mình đã từng làm cái video Notion tour của mình. Trong đấy thì mình có đưa cho mọi người một cái tour về kiểu cuộc sống này, về uni này, về công việc này. Mọi người có thể check out ở, mình nghĩ là cái đấy nó ở đây, nó ở đây. Nhưng mà mình học ở trên này, mình làm việc ở trên này, mình quản lý cuộc sống của mình ở trên này, mình quản lý sự nghiệp của mình ở trên này. Notion rất là đa di năng. Thế nên là mọi người có thể tìm hiểu nhiều hơn về Notion, xem những cái video tutorial ở trên YouTube. Rất là nhiều người làm với Notion với những cái chủ đề khác nhau, những cái ứng dụng khác nhau. Thì đó, mình hy vọng là quay trở về chủ đề ngày hôm nay, đấy là chủ đề phát triển bản thân, thì mọi người đã có thể có được một cái gì đó cho bản thân mọi người. Và mọi người có thể tải cái template đấy xuống để bắt đầu viết ra những cái mục tiêu các thứ của mình và thực hiện để đến gần hơn với cái ước mơ và đến gần hơn với cái con người mà mình mong muốn trở thành. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã ngồi nghe mình nói chuyện với mình trong ngày hôm nay. Và chúng mình sẽ gặp lại nhau trong video của tuần sau. Bye bye.